Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ hai ngày 30 tháng 12 năm 2019. Kính mời các bạn xem bản tin cấm Đảng Cộng sản hoạt động, Việt Kiều tại Ba Lan lên tiếng. Chính biến sụp đổ của thể chế Cộng sản tại các nước Đông Âu và Liên Xô cách đây 30 năm đã thay đổi số phận của nhiều người, trong đó có hàng trăm ngàn người Việt Nam. Đây là hình ảnh người dân khắp các nước Đông Âu phá rỡ hàng nghìn tượng đài Lenin, thứ dùng để tuyên truyền cho chủ nghĩa cộng sản bị tan rã và sụp đổ hàng loạt cách đây 30 năm. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ hình ảnh bức tượng rất lớn Lenin và hàng trăm người đã dẫm đạp lên những bức tượng này, và họ cho rằng điều đó đã đem đến đau khổ cho họ, và chính vì vậy mà những bức tượng như vậy của những nước thuộc Đông Âu và Liên Xô cũ đã bị dẹp bỏ trong thời gian rất ngắn. Những biến cố lịch sử ở Đông Âu vào thời thập niên 1980 cho đến 1990 khiến danh nhân Trần Quốc Quân, người tự nhận mình là một đảng viên trung kiên của Đảng Cộng sản Việt Nam, trở nên lung lay về mặt tư tưởng và rồi quay sang ủng hộ thể chế dân chủ. Ngày đầu đặt chân tới Ba Lan vào năm 1988, ông nói: "Tôi rất nhiệt huyết với lý tưởng cộng sản." Doanh nhân hiện nay đồng thời là chủ sở hữu một trung tâm thương mại lớn của người Việt ở ngoại ô Warsaw đã nói với truyền thông quốc tế như vậy. Tự nhận mình là người may mắn khi được chứng kiến biến cố lịch sử ở Đông Âu, ông nói quá trình chuyển đổi thể chế ở Ba Lan vào năm 1989 và cuộc chính biến ở Liên Xô vào tháng 8 năm 1991 đã làm thay đổi hoàn toàn nhân sinh quan và lý tưởng của ông. Sự thất bại toàn diện của hệ thống xã hội chủ nghĩa đã biến Ba Lan thành một nhà nước dân chủ và đa đảng cùng với rất nhiều nước ở Đông Âu khác. Đây là hình ảnh cựu đảng viên trung kiên của Đảng Cộng sản Việt Nam Trần Quốc Quân. Vào năm 1988 là năm cả hệ thống xã hội chủ nghĩa lâm vào cuộc khủng hoảng sâu sắc, toàn diện về kinh tế, chính trị và xã hội. Ông Trần Quốc Quân nhớ lại và tâm sự: Ba Lan, quốc gia vốn đã bị đặt vào tình trạng chiến tranh kể từ ngày 13 tháng 12 năm 1981. Khi đó kinh tế suy sụp, lạm phát phi mã và đời sống của người dân cực kỳ khó khăn. Trước đó nhiều năm, nước này đã phải đối diện với các làn sóng bãi công, đấu tranh đòi dân chủ rất mạnh mẽ. Ông nói chỉ một năm sau, Ba Lan chuyển đổi. Sau khủng hoảng kéo dài hàng chục năm, chính quyền của Đảng Công nhân Thống nhất Ba Lan đã phải chấp nhận tiến hành một cuộc bầu cử quốc hội dân chủ đầu tiên. Và cuộc bầu cử lịch sử ở Ba Lan có kết quả rất bất ngờ, thể hiện sự xa lánh và ghê sợ của người dân nước này đối với chủ nghĩa cộng sản. Vào tháng 2 năm 1989, hội nghị bàn tròn lịch sử như ở trong bức hình các bạn đang theo dõi ở đây, với một bàn tròn rất lớn và xung quanh nhiều người đang ngồi. Tại bàn tròn này, giữa chính quyền Cộng sản Ba Lan, khi đó là do Đảng Công nhân Thống nhất Ba Lan nắm quyền, với phe đối lập là Công đoàn Đoàn kết, bắt đầu diễn ra hội nghị tại Warsaw. Mục tiêu của hội nghị là nhằm đối thoại, tìm cách chuyển đổi một cách bất bạo lực từ chế độ cộng sản sang thể chế dân chủ ở nước này. Tháng 4 năm 1989, các bên tham gia hội nghị bàn tròn đã đồng ý tổ chức bầu cử tự do đối với 35% số ghế ở Hạ viện và 100% số ghế ở Thượng viện. Điều làm tôi rất bất ngờ là Công đoàn Đoàn kết thắng tuyệt đối, giành được tất cả các ghế phải bầu lại ở Quốc hội Dân chủ. Doanh nhân Trần Quốc Quân đã nhớ lại và tâm sự: nhiều cuộc biểu tình do Công đoàn Đoàn kết Ba Lan tổ chức đã làm rung chuyển chế độ theo chủ nghĩa cộng sản đang cầm quyền khi đó ở Ba Lan. Đây là hình ảnh người dân Ba Lan xuống đường biểu tình ủng hộ dân chủ, tự do và yêu cầu được bầu cử tự do vào năm 1989. Hạ nghị viện bầu lại, chính quyền không được một phiếu nào. Tại Thượng viện, 100 ghế bầu lại, chính quyền xã hội chủ nghĩa không được một phiếu nào. Chính quyền chỉ giữ lại được số ghế ở Hạ viện theo thỏa thuận tại hội nghị bàn tròn mà thôi. Điều đó làm tôi phải suy nghĩ, tại sao nhân dân Ba Lan lại muốn thay đổi? Tại sao họ lại bỏ phiếu cho phe đối lập là Công đoàn Đoàn kết? Đây là những câu hỏi được đặt ra rất nhiều đối với những người dân tại Ba Lan, và trong đó có rất nhiều người Việt Nam.
thể chế dân chủ đã đem đến cho nhân dân Ba Lan những điều mà trước đây họ dường như chỉ được thấy trong mơ, và với sự đấu tranh không mệt mỏi và bền bỉ, cuối cùng kết quả đã đến với họ. Đây là hình ảnh Tổng thống đầu tiên của Liên bang Nga Boris Yeltsin đang đứng phát biểu trên một chiếc xe tăng giữa cuộc đảo chính vào năm 1991 tại Moscow, và sau đó ông đã ra lệnh cấm Đảng Cộng sản Liên Xô hoạt động, và điều này đã gây nên làn sóng rộng lớn sụp đổ của chủ nghĩa cộng sản tại các nước thuộc Đông Âu cũng như các nước thuộc Liên Xô cũ. Sau kỳ bầu cử dân chủ, Ba Lan đã có những thay đổi mãnh liệt. Ông nói nhân dân hồ hởi, căng thẳng xã hội gần như không còn nữa, chợ mọc ra khắp nơi, hoàn toàn trái ngược lại lúc đầu, lần đầu đặt chân đến Ba Lan. Ông Trần Quốc Quân đã nói thêm, các quầy hàng trống rỗng nay đầy ắp hàng hóa, chỉ cần có tiền là có thể mua được bất kỳ thứ gì. Chứng kiến cảnh xã hội Ba Lan bắt đầu thay đổi, tôi bắt đầu lung lay về tư tưởng, quan điểm, theo như tường thuật của ông. Và ông nói thêm, tuy nhiên cú hích khiến tôi quay sang ủng hộ dân chủ chính là cuộc đảo chính của Ủy ban Tình trạng Khẩn cấp Liên Xô đặt Tổng thống Mikhail Gorbachev ra ngoài, và điều đó sẽ dẫn đến sự sụp đổ của Liên bang Xô Viết cũng như sự cấm hoạt động đối với Đảng Cộng sản Liên Xô. Ông Trần Quốc Quân đã nói về cuộc đảo chính Tổng thống Liên Xô khi đó là Gorbachev. Cuộc đảo chính bất thành, nhưng từ đó Liên bang Xô Viết, thành trì của chủ nghĩa xã hội, đã tan rã và Đảng Cộng sản Liên Xô bị giải thể và cấm hoạt động. Đây là hình ảnh ông Boris Yeltsin yêu cầu Tổng thống Liên Xô Mikhail Gorbachev lúc đó đọc tuyên ngôn từ chức và giải tán Đảng Cộng sản Liên Xô vào ngày 19 tháng 8 năm 1991. Chứng kiến Ba Lan đang có những chuyển biến tích cực về cả kinh tế lẫn chính trị, xã hội, ông Trần Quốc Quân nói ông cảm thấy đau xót về những gì đang xảy ra tại Moscow và vào thời gian vài ngày trong tháng 8 năm 1991. Ông nói thêm, tôi thấy đau xót cho tiến trình cải tổ của Liên Xô nay bị phái bảo thủ bẻ gãy. Người mà tôi rất kính trọng và đặt nhiều hy vọng, một người cấp tiến nhưng vẫn là cộng sản, đã bị lật đổ. Sự kiện đảo chính vào ngày 19 tháng 8 năm 1991 bị dập tắt nhanh chóng sau 3 ngày nhưng đã trở thành điểm bắt đầu cho tiến trình sụp đổ của Liên bang Xô Viết. Sau 30 năm được tận hưởng thể chế dân chủ và tự do, cuộc sống của người dân Việt Nam tại Ba Lan đã có những thay đổi rất lớn, và ngay cả người Ba Lan cũng đã có những nhận xét như sau. Đây là hình ảnh chợ đêm của người Việt Nam làm chủ kinh doanh ở Ba Lan. Theo ông Trần Quốc Quân, sự chuyển đổi thể chế và những thay đổi chính trị của Ba Lan từ 30 năm qua dường như không tác động nhiều tới cộng đồng người Việt tại đây. Ông nói có lẽ cũng giống như các cộng đồng người Việt tại các nước xã hội chủ nghĩa ở Đông Âu và Liên Xô cũ, người ta ra đi để học, mà không học nữa thì kiếm tiền. Người ta quan tâm đến kiếm tiền nhiều hơn. Các thay đổi về mặt tư tưởng, quan điểm trong cộng đồng người Việt ở Ba Lan là không mạnh. Họ không quan tâm đến chính trị nhiều lắm. Bởi vậy, các tổ chức hay các cuộc vận động chính trị trong cộng đồng ở đây là không có. Những phong trào dân chủ cởi mở ở Ba Lan này không nhận được sự hưởng ứng. Người Việt Nam là dân nhập cư tại Ba Lan với mục đích kinh tế, nên vấn đề cơm áo, gạo tiền đè nặng lên chính đôi vai của họ. Đây là hình ảnh bên trong một khu chợ đêm của người Việt tại Ba Lan. Nói về những người từng nhiệt huyết với lý tưởng cộng sản như bản thân mình, ông Trần Quốc Quân nhận xét về biến động chính trị, xã hội ở Đông Âu 30 năm qua chỉ tạo ảnh hưởng khiến họ thay đổi về quan điểm. Tuy nhiên, trách nhiệm đối với sự thay đổi dân chủ chính trị trong nước là không nhiều. Người Việt ở Ba Lan lo làm ăn kiếm tiền là chủ yếu, chứ ít người lo cho dân chủ ở quê nhà. Người Việt ở Ba Lan tạo thành một trong những nhóm dân tộc thiểu số lớn ở Ba Lan. Cộng đồng người Việt ở Ba Lan là cộng đồng người Việt đông thứ 3 ở châu Âu, sau cộng đồng người Việt tại Pháp, cộng đồng người Việt ở Đức, mặc dù số lượng của họ là khó ước tính. Với con số ước tính phổ biến dao động từ 30 đến 40.000 người. Họ đã trải qua những thăng trầm lịch sử ở Ba Lan, nhưng có lẽ họ đã quên những sự kiện lịch sử ấy trước cơm áo hàng ngày, và điều đó cần được nhắc lại cho thế hệ mai sau. Sau khi chủ nghĩa cộng sản tại Liên Xô và các nước thuộc khối xã hội chủ nghĩa ở Đông Âu sụp đổ, thì tại Việt Nam, Đảng Cộng sản cũng đã rất hoang mang và chới với.
Về mặt địa lý thì Hà Nội cách xa những nơi này nên tránh được phần nào ảnh hưởng tan rã dây chuyền. Cũng chính vì vậy, nhà cầm quyền tại Hà Nội đã lập tức thay đổi, đưa ra chính sách đổi mới và chấp nhận kinh tế tư nhân được tham gia kinh doanh, sản xuất, dịch vụ và tiêu thụ. Điều đó đã giúp Đảng Cộng sản tạm thời duy trì được bộ máy cai trị cho đến ngày nay. Nhưng nó cũng vạch ra một thực tế là tại Việt Nam không còn tồn tại đảng theo chủ nghĩa cộng sản thuần túy như trong cương lĩnh ban đầu, mà nó chuyển thành thứ tư bản hoang dã. Trong đó, các đảng viên cấp cao được độc quyền dẫm đạp lên pháp luật, tham nhũng, của công và ăn hối lộ với con số ngày càng khủng khiếp. Đã đến lúc, cũng như cách đây 30 năm tại Liên Xô và các nước sau chủ nghĩa ở Đông Âu, Đảng Cộng sản Việt Nam nên tự giải thể, trao lại quyền quản trị đất nước cho trên 90 triệu người dân. Họ sẽ cùng nhau xây dựng một thể chế dân chủ và tự do trên quê hương Việt Nam. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay thứ Hai ngày 30 tháng 12 năm 2019. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video cho nhiều người biết, cũng như ấn nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de để luôn nhận được những thông tin mới nhất, nhanh nhất và trung thực nhất. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào bản tin lần tới. Trung Khoa từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.